Sự khác biệt giữa đàn bà ngoại tình và đàn ông ngoại tình. Người đời thường hay nói đàn ông ngoại tình vì tình dục, đàn bà ngoại tình vì tình cảm. Vậy sự khác biệt đó là gì? Thứ nhất, đàn ông ngoại tình chưa chắc bỏ vợ, nhưng đàn bà ngoại tình thì hầu như đều muốn bỏ chồng. Đàn ông thường sống theo lý trí, còn đàn bà lại sống dựa trên cảm xúc. Cứ 10 người đàn ông ngoại tình thì có thể có một người bỏ vợ. Nhưng 10 người đàn bà ngoại tình thì cả 10 người đều không muốn trở về với chồng. Bởi một khi đàn bà ngoại tình là vì họ đã quá thiếu thốn tình cảm từ chồng, quá khổ tâm khi ở bên chồng. Họ từng cam chịu vì nghĩ rằng chồng không thể mang lại cho mình hạnh phúc thì mình đành phải chấp nhận như vậy cả đời. Nhưng đến khi tìm được một người yêu thương họ hơn chồng, họ mới nhận ra hóa ra vẫn còn có người có thể cho mình niềm tin và hy vọng. Họ vẫn có thể có hạnh phúc với một người đàn ông khác ngoài chồng. Còn đàn ông ngoại tình thì không phải là vì không được vợ yêu thương. Không ít đàn ông ngoại tình dù có vợ đẹp, hiền, ngoan, điều họ tìm kiếm ở một người phụ nữ khác đó là cái cảm giác phiêu lưu, mới mẻ. Nhưng rồi đến một lúc nào đó, sự mới mẻ không còn, họ sẽ nhận ra chẳng có cô nhân tình nào chân thành và đảm đang như vợ họ cả. Cho nên, đàn ông dù có ngoại tình thì họ cũng không muốn bỏ vợ. Đàn ông dù có lạc đường đến đâu, họ cũng đầy lý trí để không đánh mất vợ con và gia đình. Còn đàn bà khi ngoại tình, hình như họ đã đánh mất hoàn toàn lý trí. Họ ngoại tình bằng trái tim muốn được yêu thương và muốn được hạnh phúc. Vì thế nên họ sẽ sẵn sàng từ bỏ tất cả để chạy theo những thứ mang lại cho họ hạnh phúc. Thứ hai, khi đàn bà ngoại tình, suy nghĩ của họ hoàn toàn khác đàn ông. Đàn ông ngoại tình vì ham hố chơi đùa, còn đàn bà ngoại tình để tìm tình yêu, để bù đắp vào những gì họ thiếu thốn khi ở bên cạnh chồng. Bởi trước khi là một kẻ ngoại tình, đàn bà là một người phụ nữ yêu thương và hy sinh không tiếc gì cho chồng con và gia đình. Để đi đến quyết định bỏ chồng, chấp nhận những lời gièm pha, thậm chí hy sinh cả sự nghiệp để đến với một người đàn ông khác, đàn bà chắc hẳn đã khổ tâm rất nhiều để làm điều bản thân mình chưa từng mong muốn. Không như đàn ông có thể dành cho nhân tình một góc nhỏ trong tim, đàn bà sẵn sàng dành cả trái tim cho nhân tình để mong có được yêu thương, có được hạnh phúc. Đàn bà dù là ngoại tình cũng đều rõ ràng dứt khoát với tình cảm của mình. Họ ngoại tình vì muốn được yêu hơn là muốn bất cứ điều gì khác. Tuy nhiên, khác với đàn ông, đàn bà ngoại tình cũng là một người mẹ, nên họ sống và nghĩ cho con nhiều hơn đàn ông. Đàn ông ngoại tình có thể bỏ con khi ly hôn, nhưng đàn bà ngoại tình thì dù có ly hôn chồng, họ cũng không bao giờ bỏ con cả. Thứ ba, đàn bà ngoại tình khi đã thật sự yêu nhân tình, còn đàn ông thì chưa chắc như vậy. Động cơ để đàn ông và đàn bà ngoại tình phần lớn là không giống nhau. Nếu đàn bà ngoại tình vì rung động, vì cảm nhận có sự đồng điệu trong tâm hồn, sự quan tâm, ân cần lo lắng cho họ, thì đàn ông ngoại tình đơn giản chỉ vì họ có cơ hội.
Chẳng hạn như có một người phụ nữ nào đó bật đèn xanh cho họ. Đàn ông ngoại tình thường không có tình yêu với nhân tình, mà đa số họ chỉ muốn chiếm đoạt thể xác của nhân tình. Còn đàn bà ngoại tình, khi họ cảm thấy mệt mỏi với cuộc hôn nhân hiện tại, họ khao khát có được một người có thể thấu hiểu và sẻ chia những nỗi niềm. Và chỉ khi họ không còn cảm xúc với chồng, hoặc cả hai vợ chồng họ không còn đồng quan điểm với nhau về nhiều thứ, thì họ mới mở lòng chấp nhận một người đàn ông khác. Nói một cách khác, đàn bà ngoại tình để khỏa lấp những khoảng trống trong trái tim họ. Khi chấp nhận lên giường với một người đàn ông khác, cũng có nghĩa là họ chấp nhận đánh đổi cuộc hôn nhân hiện tại, bởi họ không còn cảm nhận được chút gì hạnh phúc cả. Trong khi đó, đàn ông thì hoàn toàn không giống như vậy. Đa số đàn ông ngoại tình đều không muốn ảnh hưởng đến cuộc sống gia đình. Khi phải cân nhắc đánh đổi, đàn ông sẵn sàng từ bỏ nhân tình để trở về với vợ con và gia đình. Phần lớn đàn ông khi quyết định chinh phục một người phụ nữ không phải vợ mình, thì mục tiêu cuối cùng là dụ được người ấy lên giường. Tất cả những lời ngon, tiếng ngọt, tất cả những món quà, những sự quan tâm, chiều chuộng đều chỉ nhằm mục tiêu chiếm đoạt được thể xác của người tình. Tất nhiên sẽ là chủ quan phiến diện nếu cho rằng đàn ông không yêu nhân tình. Sự gần gũi về thể xác, những khoảnh khắc thân mật bên nhau, những lời tâm sự mùi mẫn cùng nhau chắc chắn sẽ làm nảy sinh tình cảm trong họ. Tuy nhiên, đó hoàn toàn không phải là tình yêu. Vì thế, sau một thời gian chiếm đoạt được thể xác của người tình, đàn ông thường tìm cách lảng tránh, để rồi từ từ cắt đứt mối quan hệ đó. Có lẽ sẽ không có người đàn bà nào muốn chọn cách được yêu thương nhiều tội lỗi như ngoại tình cả. Cho nên, một khi họ đã vướng vào ngoại tình, thì chắc chắn nội tại bên trong cuộc hôn nhân của họ có những lỗ hổng, có những vấn đề cần được xem xét, hóa giải để có thể cứu vãn cuộc hôn nhân của vợ chồng, nếu như vẫn còn có thể.